Chào mừng anh em đã quay trở lại với Hùng Vlog. Hôm nay chúng ta sẽ cùng xem một bộ phim cực kỳ hấp dẫn, nơi nhân vật chính tưởng rằng cuộc đời mình đã chấm hết, nhưng không ai ngờ rằng từ một kẻ bị coi thường, cô ta lại từng bước lật ngược tình thế khiến tất cả phải trả giá. Điều đáng sợ nhất không phải là kẻ thù mạnh đến đâu, mà là khi một người đã bị dồn vào đường cùng quyết định phản kháng. Bộ phim hôm nay có rất nhiều tình tiết bất ngờ, càng xem càng cuốn, và đoạn kết chắc chắn sẽ khiến anh em không thể đoán trước. Nếu thích những bộ phim hay như thế này, đừng quên bấm thích và đăng ký kênh để ủng hộ Hùng Vlog nhé. Cũng có người nói mong rằng trên thế giới này không có nạn buôn người. Vậy nguyên nhân thực sự là gì, lại khiến một gã cô đơn sẵn sàng tiêu tán hết tiết kiệm, cũng để mua một cô gái câm đang mang thai làm vợ? Xin chào mọi người, tôi là Hùng Vlog. Còn bây giờ, chúng ta bắt đầu bộ phim thôi. Hôm nay chúng ta sẽ ôn lại bộ phim này. Tác phẩm xuất sắc lấy đề tài buôn bán phụ nữ, hạnh phúc của Mãn Ý. Hãy xem nhân vật nữ chính là cô gái câm, trong hoàn cảnh tuyệt vọng như thế nào, để hoàn thành một cuộc tự cứu rỗi đầy bi thương. Không nói nhiều lời thừa, chúng ta bắt đầu bộ phim chính. Câu chuyện diễn ra ở một ngôi làng nghèo hẻo lánh. Nhiều người đàn ông trong làng không thể lấy vợ, để nối dõi tông đường, họ chỉ có thể mua từ tay bọn buôn người. Nhưng không ngờ, một trong số đó lại là một cô gái câm. Bạn là một cô gái câm. Mãn Ý là một người nông dân chất phác, lòng dạ không xấu, chỉ là thích thể diện. Nhìn thấy người khác đều mua vợ để sống, nên cũng nảy sinh ý định mua vợ. Nhưng khi lấy ra toàn bộ tiết kiệm, cũng không đủ để mua một người rẻ nhất. Cô ấy vẫn là một người phụ nữ mà, có thể sinh con cho nhà bạn mà. Sinh ra một đứa trẻ câm thì phải làm sao? Chị Xuyên sợ gây ra rắc rối, chỉ có thể đồng ý đổi sang cái khác. Tuy nhiên, ngay lúc này, cô gái câm đã nhân lúc hỗn loạn trốn thoát, nhưng không ngờ, lại tình cờ gặp gã cô đơn Mãn Ý. Cô gái câm bị bán đến cái thung lũng nghèo này, kêu trời không thấu, kêu đất không linh. Cô ấy lại không biết nói, ngay cả một câu cứu mạng cũng không thể kêu lên. Khi bị người ta chặn đường không còn lối thoát, cô ấy không nói hai lời đã nhảy xuống sông. Nhưng cô gái câm không chết, mà được Mãn Ý cứu về nhà. Từ đây có thể thấy, thực ra Mãn Ý lòng dạ không xấu, anh ấy chỉ bị cái mặt mũi và bị ảnh hưởng bởi những thói hư tật xấu trong làng. Bạn có muốn để cô ấy làm vợ của bạn không? Nhưng tôi không đủ tiền, bạn có nhiều mà. Tổng cộng là 2.819, tôi chỉ mới đếm qua. Được rồi, người phụ nữ này là của bạn. Tôi đi đây. Lúc này Mãn Ý vẫn chưa nhận ra, hôn nhân mua bằng tiền, vĩnh viễn không phải là hạnh phúc, chỉ gây hại cho người khác và cho chính mình. Nhìn cô gái câm hôn mê bất tỉnh, nếu bạn nói Mãn Ý không có ý kiến gì thì sao? Có lẽ ngay cả Mãn Ý cũng không tin điều đó, nhưng cuối cùng anh ta vẫn giữ được giới hạn của mình, không lợi dụng lúc người khác gặp khó khăn, bắt nạt cô gái câm đang hôn mê. Hoàng hậu chính thức đã đến. Bạn cũng nên nhường chỗ. Ngày hôm sau, cô gái câm tỉnh dậy, nhưng cô vẫn không từ bỏ hy vọng trốn thoát. Dù sao thì cô vẫn đang mang thai. Vì vậy, khi Mãn Ý ra ngoài mua gia vị, cô đã lén lút trốn ra ngoài. Sao lại giống vợ tôi thế nhỉ? Đây không phải là vợ của nhà Mãn Ý sao? Cô ấy ra ngoài sao không ai trông chừng vậy? Mãn Ý đã tiêu hết tất cả tiền tiết kiệm, mới đổi được một cô dâu câm. Nếu để cô ấy chạy thoát, thì chẳng phải là mất cả vợ lẫn tiền sao? Trông cho kỹ nha. Cô nhìn cái gì vậy? Nếu cô dám chạy, tôi sẽ đánh gãy chân cô. Cô gái câm đã bị Mãn Ý bắt lại. Để ngăn chặn cô gái câm chạy trốn lần nữa, Mãn Ý đã tìm gỗ và đinh, đã đóng kín cửa sổ từ bên ngoài. Trái tim của anh ấy rõ ràng rất mềm mại, nhưng lại làm những việc giam giữ người khác. Những gì anh ta đóng lại không chỉ là cửa sổ, mà còn là hy vọng sống sót của cô gái câm, cũng hoàn toàn chặn đứng tự do của cô gái câm. Tuy nhiên, ngay lúc này, vợ mà Vị Lai hàng xóm mua về cũng đã xuất hiện vấn đề. Bà không thấy cô ấy kỳ lạ sao? Không thấy gì cả. Vị Lai không tìm bạn gây sự nữa, không gây rối với bạn nữa. Trong lòng bạn cảm thấy không thoải mái phải không? Gây rối thì không còn nữa, nhưng lại có thêm cái tật đi tiểu dầm giường, giữa đêm khuya lại cầm kéo, lắc lư trước mặt bạn, khiến người ta hoang mang. Bạn sợ cái gì chứ? Bạn có phải sợ cái kéo của cô ấy không? Cắt bỏ thứ đó đi. Vào tối hôm đó, Vị Lai và cô vợ mua về đã xảy ra xung đột, luôn cảm thấy vợ mình có vấn đề về đầu óc, còn cô gái cầm bị mắc kẹt trong nhà Mãn Ý, cũng cảm thấy nỗi tuyệt vọng sâu sắc. Nhưng may mắn thay, Mãn Ý không hề động tay động chân với cô, hay nói cách khác là không cưỡng ép chiếm hữu cô gái câm, vẫn chăm sóc cô gái câm bằng thức ăn ngon và nước uống. Nhưng không ngờ chỉ vài ngày sau, chị Xuyên lại bất ngờ tìm đến. Gia đình Lôi Tử trước đó đã yêu cầu đổi hàng, cảm thấy mình đã bị thiệt tiền, nhất định phải ép Mãn Ý bù lại khoản chênh lệch. Bạn chỉ tiêu tốn chưa đến 3.000, chúng tôi đã tiêu tốn 4.000. Sao anh ta lại trở thành vợ của bạn? Ấy, đây là thứ các bạn không muốn mà tôi mới muốn. Ai nói là không muốn? Có tiền thì đòi tiền, không có tiền thì đòi người. Trong làng không chỉ có Vị Lai là người mua vợ, gia đình Lôi Tử ở làng bên cũng vậy. Gia cảnh nhà Lôi Tử cũng không khá giả, gom tiền mua vợ cũng đã tiêu hết gia sản, nói gì cũng không chịu, để Mãn Ý chiếm được lợi lớn. Sau khi cô gái cầm bị cướp đi, nội tâm của Mãn Ý đã sụp đổ đến cực điểm. Anh ta không có khả năng phản kháng, chỉ có thể nhẫn nhịn chịu đựng, cảm thấy xấu hổ đến nhà bà ngoại. Sau này ở làng càng không thể ngẩng cao đầu, để giành lại cô gái câm, cũng để giữ lại chút thể diện cuối cùng, anh ta bỏ hết tự tôn, lại một lần nữa đi vay tiền khắp nơi, dù nợ nần chồng chất, cũng phải đưa cô gái câm về. Để cô câm có giá trị không? Cô câm cũng là vợ tôi, bạn coi người ta như vợ, nhưng người ta thì sao? Cũng không phải là người chạy trốn. Tôi không quan tâm cô ấy nghĩ sao, dù sao cũng là vợ tôi, cũng không phải là một món đồ để người ta mua đi bán lại tôi phải quản. Mãn Ý mặc dù là mua vợ, nhưng chưa bao giờ nghĩ đến việc bắt nạt người khác. Anh ta biết rõ tính tình của Lôi Tử nóng nảy,
lòng dạ tàn nhẫn, anh ta lo lắng cô gái Câm rơi vào tay Lôi Tử, sẽ bị đánh đập và ngược đãi. Trong lòng anh không yên, đầy áy náy. Sáng hôm sau, vì cô gái Câm từ chối chung phòng, bị mẹ chồng ác độc nhốt trong nhà và đánh đập, hoàn toàn không coi cô gái Câm là người. Nhưng không ngờ ngay lúc này, Mãn Ý lại đột nhiên tìm đến, không chỉ bảo vệ chặt chẽ cô gái Câm, mà còn lấy ra số tiền đã gom đủ, lại một lần nữa đưa cô gái Câm về nhà. Nhưng không ngờ vừa đi được nửa đường, thì bất ngờ xảy ra tai nạn, và lần tai nạn này cũng trở thành bước ngoặt trong số phận của cô gái Câm. Cô gái Câm được khẩn cấp đưa vào bệnh viện, nhưng đến bệnh viện mới biết, cô gái Câm còn mang thai trong bụng. Hiện tại người lớn không sao, đứa trẻ đã được cứu. Đi theo tôi để thanh toán. Đứa trẻ từ đâu ra vậy? Ngay khi Mãn Ý đi thanh toán, cô gái Câm tỉnh dậy, bắt đầu lần đầu tiên cầu cứu, nhưng vì cô ấy là một người câm, bác sĩ và y tá hoàn toàn không biết cô ấy đang diễn đạt điều gì. Người đàn ông thì không bình thường, người phụ nữ cũng là một kẻ điên. Nhưng khi cô gái Câm cảm thấy tuyệt vọng, cô ấy lại tình cờ nhặt được cây bút của y tá. Đến buổi chiều, cô gái Câm lại một lần nữa được Mãn Ý cõng về, nhưng lúc này Mãn Ý vẫn chưa nhận ra sự khởi đầu của thảm họa, còn lấy ra quả trứng cuối cùng trong nhà, để cô gái Câm bồi bổ lại sức khỏe. Đứa trẻ không phải của tôi, nhưng tôi cũng chấp nhận, chỉ cần bạn không bỏ trốn, bạn vẫn là vợ của tôi. Đối với Mãn Ý mà nói, anh ta không quan tâm đứa trẻ là của ai, anh ta chỉ muốn tìm một người vợ, tìm một người có thể ở bên cạnh anh. Nhưng đối với cô gái Câm mà nói, cô ấy có người yêu của riêng mình, càng không muốn lấy một người có thể làm cha của cô ấy. Tuy nhiên, đến sáng hôm sau, một chuyện nhỏ không đáng kể lại hoàn toàn kích thích bản năng thú tính của Mãn Ý. Anh phát hiện con gà mái già đã ở bên mình nhiều năm, đã chết bất ngờ trong chuồng gà. Anh nghĩ rằng cô gái Câm đã làm điều đó, vì vậy anh ta tức giận xông vào trong nhà, đổ tất cả cơn giận lên người cô gái Câm. Nói gì thì nói cũng phải hoàn thành công việc. Nhưng cho đến khi cô gái Câm không còn kháng cự, nước mắt tuyệt vọng và bất lực chảy ra, Mãn Ý mới đột nhiên tỉnh ngộ. Làm như vậy thì có gì khác biệt với thú vật? Cô không phải là vợ của tôi. Mãn Ý đã sống một cuộc đời nhút nhát, nhưng cũng đã sống một cuộc đời tốt bụng. Nếu không phải vì chăm sóc cho cha mẹ, đã tiêu hết tiền tiết kiệm và nợ nần, có thể anh đã có vợ từ lâu. Tuy nhiên, ngay khi Mãn Ý không biết phải làm gì, nhà hàng xóm Vị Lai lại bất ngờ xảy ra bi kịch. Vợ tương lai của Vị Lai vì bị bạo lực gia đình lâu dài, cô ấy không thể chịu đựng thêm nữa, đã dùng kéo để giết chết mẹ con Vị Lai. Mãn Ý chứng kiến bi kịch của nhà hàng xóm, trong lòng cũng bị chấn động mạnh. Anh ấy không còn kiên quyết giữ lại cô gái Câm, anh ấy quyết định thả cô gái Câm về. Để làm điều đó, anh còn tháo dỡ các tấm ván đóng kín. Điều này cũng tượng trưng cho việc cô gái Câm từ đó có được tự do. Nhưng trời không chiều lòng người, một phóng viên bị thương bất ngờ nhìn thấy thông điệp cầu cứu mà cô gái Câm để lại trong bệnh viện. Xe cảnh sát nhanh chóng đến nơi ngôi làng nhỏ nghèo nàn và lạc hậu này, và cô gái Câm để bày tỏ lòng biết ơn Mãn Ý. Trước khi rời đi, cô còn đặc biệt cạo râu cho Mãn Ý một lần. Không sao, đây là kỷ niệm mà bạn để lại cho tôi. Trong bộ phim này, nhiều người nói rằng bộ phim đang bào chữa cho bọn buôn người, từ chối mọi hình thức bào chữa, nhưng không thể đánh đồng tất cả. Chẳng hạn như những người chân thật và tốt bụng như Mãn Ý, cũng có rất nhiều người như vậy, có thể chỉ là chúng ta chưa gặp nhau thôi. Cuối bộ phim là Mãn Ý trả lại tự do cho cô gái Câm, nhưng Mãn Ý vẫn vi phạm pháp luật, phải chấp nhận sự trừng phạt của pháp luật. Mãn Ý bị bắt vào tù. Tất cả mọi người đều nghĩ rằng cô gái Câm sẽ nhanh chóng rời khỏi nơi đau buồn này, nhưng cô ấy lại chọn ở lại, và trong suốt một năm đó, cô gái Câm luôn dành thời gian để thăm Mãn Ý. Mặc dù Mãn Ý không gặp mặt cô ấy, nhưng cô gái Câm không vì thế mà từ bỏ. Cô ấy chờ Mãn Ý mãn hạn tù, chờ Mãn Ý làm cha nuôi của đứa trẻ. Có lẽ đây chính là hạnh phúc của Mãn Ý. Thực ra bộ phim này không chỉ kể về câu chuyện của một ngôi làng nhỏ, mà còn phê phán những tập tục lạc hậu. Nó đã cho chúng ta biết rằng hạnh phúc không bao giờ có thể mua được, dựa vào sự giam cầm, dựa vào sự ép buộc, không chỉ không đổi lấy được cuộc sống ổn định, mà còn chỉ gây ra bi kịch. Làm người có thể nghèo, có thể giữ thể diện, nhưng tuyệt đối không thể chạm vào ranh giới pháp luật, tuyệt đối không được làm tổn thương người khác. Sự chất phác không phải là cái cớ để phạm pháp, và lòng tốt cũng không thể bù đắp cho sai lầm. Hạnh phúc thật sự luôn phải được xây dựng trên nền tảng bình đẳng và tôn trọng. Mãn Ý vốn dĩ có bản tính tốt, nhưng một bước đi sai, cuối cùng cũng phải trả giá. Hạnh phúc vững chắc nhất trên đời chưa bao giờ là điều ép buộc, chỉ có đối xử bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau mới có thể được gọi là viên mãn thật sự. Bất kỳ hạnh phúc nào vi phạm lương tri và pháp luật, cuối cùng chỉ là một giấc mơ hão huyền.